You turn on your mic. You turn on your camera. Okay. Oh. It's pouring here. Yeah, that what? Okay, so it's pouring here ha. Nó cũng hơi mưa tầm tã như vậy. I think I need to use earphone. Yeah. Right. Thì bây giờ mình sẽ bài bữa nay tương đối dài ha, như vậy mình sẽ không nhắc lại cái bài cũ chút xíu ha. So just unit A to 14 review. So sẽ ôn lại bài từ cái đơn vị bài số 8 cho tới 14 nha. Okay. It's quite long. Okay. There are a lot to do. So let's jump into the first one. Can you see the three? Yes. So mình sẽ làm từng phần một nha. Just listening comprehension. Listen to the conversation. Check the pictures that answers its question. So number one, where does he live? And number two, where does he work? Cái đầu tiên nha, chúng ta sẽ nhìn sơ qua. So can you tell me what is it here? Drop đó nha. Đây là đâu nè? Mình có hai cái nơi ở, có thường là mình có cái là ở đâu? If you can't, you don't have land and to build a house, right? So you can buy a flat or Apartment. okay, that's great. Apartment building. This is an apartment building. Yeah. So and here, what is House. it? Okay, that's great. And the same with number two. But where does he work? Okay. And here, where does he live? Are you ready? Yes. Let's get started. Listen to the conversations. Check the picture Can you hear that? Yeah. Yeah, that's great. that answers each question. Conversation 1. So where do you live? Me? I live in an apartment building on Center Street. Conversation 2. What do you do? I'm a writer. Do you have an office? Not really. I work at home in my apartment. So now just okay. Now just please tell me the answer. Number one. Number one is A. Number one is A, and number two. A. It's two A. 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 Are you sure? Nào, mình sẽ nghe kỹ lại nha. Mỗi slide thì mình nghe và sửa luôn nha. Okay, so listen again, please. Conversations. Check the picture that answers each question. Conversation 1. So where do you live? Me? I live in an apartment building. Sao này nhỏ như vậy? Một chút này. Cái loa mình bị nhỏ này. So. Now listen again. Listen to the conversations. Check the picture that answers each question. Conversation 1. So where do you live? Me? I live in an apartment building on... Okay, that's great. I live in an apartment building. Okay, that's great. Okay, so number 1A is correct. Now let's move on. Number 2. Center Street. Conversation 2. What do you do? I'm a writer. Okay. What does he do? Yeah. Writer. Okay, that's great. Writer, that means the job like writing something, right? You know? Okay, writer. Okay, you know? Writer. Yeah. Yeah, that's right. Do you have an office? Not really. I work at home in my apartment. Yeah. Mình có nghe cái câu cuối không nè? I work At at home. my home and apartment. Đó, chỗ đó mới đúng nha. So Corner now, from the train station. nghe lại nè.
Conversation 2. What do you do? I'm a writer. Do you have an office? Not really. I work at home in my apartment. I work at home in my apartment. Bác Tức là ông này ông tự ông làm ở nhà ha, và mình có một cái office ở nhà. Work from home giống vậy ha. Okay. In an apartment. So number 2 is B. Yeah, it's so clear. Okay, that's great. Mình sẽ chọn là B ha. Okay. Rồi mình sẽ tiếp tục nào. Let's move on. Mình cứ làm đi ha, để mình coi coi mình nhớ được bao nhiêu thôi, chứ it's not a problem. It's a big problem if you can't achieve a high mark, you know. Okay, so now next. Number 3. Now just listen. Listen to the Cái này xong rồi Listen ta to the không cắt ra, không biết nữa. Tức là không có cắt á. Cái là mai mình không có, mình phải kéo. Không có bị. A class for pilot. What do you do? I'm a writer. Station. Yeah. Where do you live? I live in an apartment building. Where do you live? I live in an apartment building on Sutton Place. And is your office near your home? Yes, the office building is right around the corner from the train station. Do you have an office? Not really. I work at home in my apartment. Conversation 3, yeah, just pay attention to conversation 3. Conversation 3. Where do you live? I live in an apartment building on Sutton Place. So, which one? So clear. Nghe chút không? cô cho em nghe Nghe lại ha. Nói nhanh. Nghe lại hai câu này rồi mình check lại ha. Mình kiểm tra lại. Okay. Do you have an office? Not really. I work at home in my apartment. Conversation 3. Where do you live? I live in an apartment building on Sutton Place. And is your office near your home? Yes, the office building is right around the corner from the train station. Tùy. Conversation 4. Are you a teacher? Well, actually, yes, I am. Where do you teach? At the airport. We have a class for pilots there, near their work. How interesting. Rồi, bây giờ mình xích vào ha. So, Conversation 5. rồi mình sẽ sửa lên ha. So, which one? Number 3 is A. And number 4 is B. Just listen again and check it. Okay. Rồi, nghe lại. Conversation 3. Where do you live? I live in an apartment building on Sutton Place. And is your office near your home? Yes, the office building is right around the corner from the train station. Rồi mình nghe được cái gì nè? So, is it A? It's A. It's What, around why do you think that A is the correct answer? because her office is a corner train station. So, but Around no, just they trapped you. I think they trapped you. Yeah. Giống như là người ta đánh lừa mình ha. Vậy. Okay. So now just think about that. Now listen carefully nha. Okay. Where do you live? I live in an apartment building on Sutton Place. I live in an apartment building thì mình bỏ qua đi ha. Okay, it's not. But now just move on. And is your office near your home? Yes, the office building is right around the corner from The office building, you know, the office building that described a place, right? A place nó mô tả một nơi. Office building tức là cái chỗ, cái tòa nhà nơi mà bạn làm việc á. So where is the office building? Is the office building is around corner train station. Vậy là the office building là hình nào mô tả cho đó nè. So A which one? is B. Okay, tức là làm việc ở chỗ gọi là sao ta? Station thì không phải ha. Okay.
đúng không, là gas station. Giống như là người ta làm cho mình bị lạc hướng, giống như chứ không phải là nói ra rõ ràng nha. Ví dụ người ta để đây là house, cái là chỗ mà office building thì mình dễ này. Ok, so good. Rồi nhớ chỗ này ha. So how about number 4? Number 4 thử nha. Ok, so nào, Point. thử nha. Train station. Conversation 4. Are you a teacher? Well, actually, yes, I am. Where do you teach? At the airport. Okay, that's it. At the airport. We have a class for pilots there. We have a class for what? Who? Mình she has a class. She had a class for pilots, right? Cho mấy cái phi công đúng không nào? Okay, yeah, that's great. Do vậy mình chọn B nha. That's great. Okay. Now let's move on. Mình sẽ tiếp nha. Okay. This one. So now continue with number 5 and 6. Okay. Cô đáp in án Canada. gì đây? Không. Bị hiển là không phải. Chứ ủa. Trong đây không có đáp án, giống như người ta không có cho đó. Bởi vì tại Ồ, vì sao? Người ta sợ bị phát hiện á, bởi vì người ta không có đưa đáp án luôn. Trong ghi nhìn nó hiện lên làm hết hồn. Don't work in a restaurant. Really? mình nghe nha. Teacher? Well, actually, yes, I am. Where do you teach? Để làm to thì dễ nhìn hơn nha. Conversation 5. Are you a chef? Yes, I am. But I don't work in a restaurant. Really? Where do you work? I work at the East Side Hospital. You work at a hospital? Yes, I'm the chef in the hospital kitchen. We cook for the patients and doctors. So, Conversation 6. Where does your daughter live? My daughter? She and her husband live in Canada. Really, what do they do? They're both doctors. They have a big house and their office is in the house. rồi bây giờ mình tiếp nha. Number 5, so A or B? According to you. B. Number 5 is B. And number 6? Number 6 is A. A, okay, now let's check that. Conversation 5. Are you a chef? Yes, I am. But I don't work in a restaurant. Really? Where do you work? I work at the East Side Hospital. Okay, now that's great. I work at the East Side Hospital. That is the name, right? Like the name of the hospital. So where is the hospital? No, East Side. Okay. You work at a hospital? Yes, I'm the chef in the hospital kitchen. Yeah, that's We great. cook for the patients and doctors. So number 6. Conversation 6. Where does your daughter live? My daughter? She and her husband live in Canada. Really, what do they do? They're both doctors. They have a big house and their office is in the house. Okay, so A is the correct answer. Very good. Đúng không nào? Yes. Their office is in the house. Cái chỗ làm việc thì đặt trong nhà đó nha, giống như là phòng khám tư vậy đúng không? Okay, that's great. So now let's move on. Mình sẽ có cái bài đọc này ha. Okay. Complete the email about Anna's new apartment. Use there and there are and the names of furniture and appliances. Okay. Appliances phải không? Cũng ưa nhắc thấy đó. Okay, so appliances, what does it mean of it? Can you tell me? Appliances. Mấy cái thiết bị ha. Okay. Máy móc thiết bị điện ha. Okay, related to electric, right? Electricity. Okay, like you know, cooker or washing machine, right?
Rồi bây giờ mình sẽ sử dụng there's và there are để mình điền vào đây nha. And the names of furniture, một vài cái tên mà của furniture là những cái nội thất này, là những thiết bị điện, những cái thiết bị máy móc bằng điện. So, rồi mình nhìn sơ qua tất cả những cái vật dụng nha. Look at all these furnitures and appliances in the house. So, are there any things that you don't know how to say? Like, mình nhìn coi có cái nào mà mình không biết không? Nếu mình biết thì biết hết thì mình sẽ làm bài này rất là dễ. Okay. It's fine. What? It's I okay. think it's fine. It's great. It's okay. Okay, good. So now let's go with the first one. With the first blank. Okay, the has a nice big stove and fork. So Đọc luôn cô. Đọc hay là viết cô? mình sẽ vừa đọc vừa viết luôn nha. Okay, so thường là mình sẽ để mình điền được những cái thông tin này thì mình sẽ đọc cái câu trước trước cái thông tin cần điền nha. Chẳng hạn the has a nice big stove. Vậy stove đúng không nè? Stove thì ở đâu có stove? Cái bếp đó. A device that you use to cook something, to turn it on and cook something by the heat from that. Stove là cái gì? Is means bếp Bếp. lò. Bếp nè. Bếp thì mình có là electrical stove. I think it's better if we write the number ha. Dễ nhìn hơn khi mà mình viết số nữa ha. One nè. Đây nha. Two này kia là number two này kia là mình có thể nói cũng được ha. Mình cũng có thể nói. Okay, because it will take a lot of time if you have to write. Bây giờ mình viết theo tập của mình chứ ha. Rồi mà mình nói cũng được đó. Nói ra cũng được. Rồi mình sẽ viết một dọc luôn. Đánh một dọc xuống. Thì nó sẽ
Còn chỗ nào tiếng không ta? Đổi. Phải 15 không? Còn dưới không? Hình như còn dưới đúng không? No. Còn dưới. No. 2, 3, 15 đúng không? Rồi finish, mình tự mình đoán mà mình nói tới luôn ha. Rồi đầu tiên nè, so just speak out louder. First one. Number 1 is the kitchen. Okay, kitchen, exactly. So the kitchen has a nice big stove and four. So for what? Can you now look at something around the kitchen? So what can you see in the kitchen? Trong kitchen thì mình thấy được gì? I can see. Phải những cái tủ không? Những cái A tủ không? kitchen cabinets. Cabinets. Yeah, that's great. To store something in it, right? Yeah, that's great. So number three. Number three. Number So 3 is table and 4 chairs. okay, a table and 4 chairs. That's great. Okay. Now next, number 5. Number 5, Next dining to room. dining room. Where is the dining room? Can you circle the dining room? It's not really a room, I think. It just separates from the kitchen from a wall, right? Yes. So can you circle the dining room? Where is it? Yeah, that's great. So just write about that. Next to the dining room. A large living room. There is a large Mhm, living room that's great. with a green sofa. Good job. So next. And cái gì? 4 chairs. 4 chairs now. Look. And small table. So now just pay attention here. So you use theirs is or theirs with. And Okay, there right. are 4 chairs. Okay. Great for hanging out with my friends and watching TV. Okay, great. So next. There's no office, but Hmm. there is a computer. Exactly. Or you can say like there's Desk. a desk or a computer in the living room. That's great. So It's now. a desk So in the living room. in the And living room. bedroom it has a bookstore. You mean Bookstore. bookstore? Bookstore. No, it's not. Bookstore Yes. is the place. It's the place to buy book. You know, you come there to buy books. But this one is bookcase or bookshelf. Okay. Yes. No, bookcase. Okay. Yeah, that's great. You know that word? Do you know that word? Yes. Book. I forgot. Bookcase. Yeah, it's a place that you put your book in it, right? To make it tidy, right? Now next. So 11. There are two and Yeah, 2 beds and 2 blue lamps. Great. Lamp or lamps? Which one? Lamps. Okay, good job. So now let's move on. Very nice. There are even a beautiful balcony next to the bedroom with a little and
and two chairs, two red chairs. Now just be careful. There's even a beautiful balcony next to the bedroom. Đúng không? Nhầm. Okay. Rồi mình coi thử nha. With a little and two gì? Little gì? Vậy là chỗ này nè. Nó có một cái chỗ trống nè. Mà tại vì ta không có cái gì giống như bị nhầm á. Little gì ở đây nè. Right? Vậy ở đây là mình có thêm một câu nữa nha. Vâng. A little and two. Đó. Yeah. So now say that again. With a little gì? That you put something on it, like a teapot or cups, yeah, for drinking, you know. What is it? A little, yeah. A little. A little. Cái gì nhỏ? A little. Nói nó nhỏ nhưng mà nó không có nhỏ nha. Little chỗ này có thêm một danh từ nữa đó. Tại vì người ta là little table and two. Two gì? The red chairs. Two red chairs or two chairs, it's okay. So next. Okay. The bathroom is only room that isn't perfect. A shower. There is a shower, but no shower. Where you can. Bathtub. Yeah, Bathtub. that's great. Bathtub. Yeah, bathtub. That's great. Okay, so now according to you, do you really like this house with all these furnitures and appliances? Do you like this kind of house? Yes. Yeah, it's great. I think it's simple, but it's enough, right? Enough. Yeah. But I can see. Okay, I can see the washing machine, you know. Oh, yeah. Maybe you have to you have to do the laundry by your hands, right? I think I will buy new washing machine. Also, can you tell me the brand name of the washing machine that you really enjoy? LG I don't remember the name, but I think it's either two washing machine good to me. Yeah, that's great. Nhưng mà mấy cái hãng nó cũng đấy nha, cũng quyết định cái chất lượng nữa sao? Ok. Nhưng mà Toshiba rồi này kia ha. Ok, or LG, right? Yeah, that's great. Mình làm khá tốt ha. Ở đây thì mình thuộc những từ rất là rõ hay những nói chung còn nhớ từ ha. Ok, that's great. Có chỗ là mình balcony ha. Ok, balcony là ban công. Rồi repeat after me. Balcony. Now say. Okay, now just repeat that. Mình đọc lại từ này ha. Balcony, chứ hồi nãy nghe thì ta nhấn từ âm này bị wrong nè. So, I'll say that again. Balcony. Okay, that's great. Now let's move on. Mình qua phần tiếp theo ha. Tiếp tục là mình sẽ write questions about home and work. Use what, where, is there. Okay, and are there, answer the questions with true information. Mình sẽ đặt những cái câu hỏi với what, where, is there, are there ha. Này tại vì mình đã học rồi, cho vậy này giống như là mình check lại xem mình có nhớ không. Answer the questions with true information, với cái thông tin đúng. Rồi, thì bây giờ mình sẽ đặt thử nha. Is there a closet in your bedroom? Có không? Có cái tủ đồ nam không? Yes, there is. Okay, that's great. Rồi bây giờ mình sẽ tự mình đặt thử một vài câu thử xem. Okay, like mình đặt có ban công không?
rồi có cái này cái kia rồi đó, nãy giờ mấy từ vựng mình học đó, mình mới đọc qua đó. So, now. Mình có thể đặt what từ này kia luôn nha, để định vị cái vật luôn. Chẳng hạn mình hỏi là where rồi đó, mình hỏi là where is gì đó, hoặc là gì đó liên quan với từ tôi cho nè, what nữa, hoặc là mình hỏi là cái gì được đặt kế bên cái gì nằm kế bên cái phòng gì đó cũng được, đúng không nè, phòng nào là cái washroom rồi nè. Mình đặt thử một câu với are there ha, are there thử đi. Ta có is there rồi, mình are there nha. Chừng dài bao câu thôi. Are there any windows in your kitchen? Yeah, that's right. And please answer that. There are Yes or no? four. Yes or no? Tự trả lời luôn. So, are there any windows in your kitchen? Yes, there are. Okay, that's right. Yes, there are. That's right. Okay, so now let's move on. Number 3. What? What room? What room next to the kitchen? Next to. Cái câu này đúng không The- nè? What room What? is it? Phải không nè? What room is it? Đúng không nè? Hoặc là what room? What is the room that is next to the, đúng không? Tức là What room next to the kitchen? câu này sẽ thấy nó phải có động từ to be ha. Y được không? What room is? What room is? Em có đọc. Y mới đúng ha, phải có to be ha. Ok, tại vì next to là giới từ. Ok, so. Những phòng nào ha, hay là only one? Only one không? Is Cái office nào đi room. Nhưng mình sẽ nói là it's, yeah, that's right, office room. Hoặc it's an ha. So next, giờ mình đặt với where đi. So we put something in somewhere and define that. Where's the Where is your washing machine? washing? Sợ dài nha. Washing. Washing. Machine luôn. Machine cũng dài. Machine. Say that again. Where's your washing machine? Machine. Nhớ mình đi xuống giọng nha, because it's an information question. Mình đi xuống giọng. Machine. Đi xuống nha. Where's your washing machine? Okay. Good. Now, let's move on. Tiếp nha. Rồi vậy mình đặt nó ở đâu nè? So is mình sẽ đặt ở đâu? my washing machine put outside but next to the bathroom. Vậy mình sẽ nói là it's outside, right? It's ha. Okay. Nhưng mà nó outside nó nằm ở đâu á? Tức là nó có cái phòng cố định không?
Khu vực cố định. Thì Biết mình chỉ cần nói là nhà tắm nhưng mà cũng có cái khu vực outside. mình sẽ nói là nó kế bên cái bathroom cũng được, người ta cũng định hướng nha. Ví dụ như người ta đi vô nhà mình thì người ta biết bathroom đó thì cái washing machine nằm kế bên thì người ta cũng biết đường người ta là tìm rồi, right? Mình không cần nói quá nhiều. Ok, right? So it's next to the bathroom. It's okay. No, no. Okay, that's great. I think that's enough. Cũng đủ ha. Okay, so now let's move on. Đấy nè. Này sao thấy cũng hơi bị nhiều. Này tại vì ôn từ cái unit 8 bởi vì nó hơi dài. So, right here, mình sẽ complete the conversation with the correct forms of the verbs. Mình sẽ hoàn thành cái đoạn conversation này với cái hình thức đúng của động từ ha. Tức là mình sẽ nhớ lại cái dạng gì, các cái thì mà mình đã học, như là thì gì nè. Thì gì? Past simple tense, right? Đúng nè. Yes. Hoặc là simple past tense, là simple present tense, rồi present continuous, đúng không nè? Nhưng mà tương lai, sorry, hiện tại tiếp diễn đó cũng dùng cho tương lai luôn đó nhé. So, rồi bây giờ trước mắt thì mình sẽ nhìn vào đây, mình nghĩ coi ở đây tất cả mình sẽ điền với thì nào. Now go over all of these and tell me, please tell me what kind of tense that you use, Đọc lượt không cô? Không, mình sẽ nói chung là mình sẽ sử dụng cái thì gì, nhìn vô mình sẽ thấy. Okay. You can see last weekend, or yesterday, something. Mình sẽ sử dụng thì gì? Past. Past, simple past tense, right? Quá khứ đơn đúng không nè? Rồi bây giờ mình sẽ hãy vào nha. Ok, đối với câu hỏi thì phải mượn trợ động từ đúng không? Rồi, so now let's get started. Nào, go. Where you go last week? Where gì? Where gì nè? Where? Mình nhớ trợ động Where từ. it? Where did nha. Nhớ đối với câu hỏi thì mình phải mượn trợ động từ và đồng thời phải giữ nguyên gì? You go. Động từ. Ok, yeah, that's right. Right, now let's move on. I'm not sure I know she wanted to camping. Yeah, that's great. Okay, now let's move on. Tiếp nào. Đó, mình đã làm được chỗ đó. Rồi. Vô mình biến đổi nha. Nhớ. She gì? Maybe she go go She go or go hay là went? went. Okay. Chào cô giờ. Okay. Mình đổi lại hết nha. Okay.